Nếu bạn từng đứng ở sân bay Nội Bài hay sân bay Tân Sơn Nhất, ngước nhìn lên dàn máy bay đỗ ở bên đường băng, thì bạn sẽ thấy một điều rất lạ nhưng lại rất quen. Gần như chiếc nào cũng màu trắng, trắng từ đầu đến đuôi. Logo hãng có thể xanh, đỏ, tím, vàng, 7 sắc cầu vồng đủ kiểu, nhưng cái thân xác chính của máy bay, cái vỏ kim loại dài cả vài chục mét, sải cánh rộng như sân bóng thì vẫn là một màu trắng tinh. Vậy câu hỏi đặt ra là vì sao giữa thời đại marketing bùng nổ, nhận diện thương hiệu được tính bằng từng pixel mà các hãng hàng không lại chấp nhận màu trắng na ná nhau như vậy? Có phải vì trắng cho rẻ, hay vì nhìn cho sang, hay vì truyền thống ngành hàng không từ xưa đến giờ nó vẫn vậy? Sự thật là câu chuyện phía sau lớp sơn trắng ấy không hề đơn giản. Nó là tổng hòa của vật lý, kỹ thuật, kinh tế và cả chiến lược kinh doanh toàn cầu. Hãy nói về màu trắng. Hãy tưởng tượng một chiếc máy bay đang đỗ ngoài trời giữa trưa hè của Dubai, Bangkok, thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội. Nhiệt độ mặt đường có thể lên đến 50-60 độ C. Thân máy bay bằng kim loại, phơi trọn dưới ánh nắng suốt nhiều giờ trước khi cất cánh. Nếu nó được sơn màu đen, màu xanh đậm hay đỏ sẫm, chuyện gì sẽ xảy ra? Vật lý rất đơn giản, màu tối hấp thụ nhiệt nhiều hơn màu sáng. Màu trắng thì ngược lại, nó phản xạ phần lớn ánh sáng mặt trời. Máy bay thương mại thường bay ở độ cao khoảng 10 cho đến 12 km, nơi ánh nắng mạnh và trực diện hơn rất nhiều so với dưới mặt đất. Còn khi đang đỗ, thân máy bay cũng phải hứng chọn bức xạ mặt trời. Sơn trắng giúp phản xạ bớt nhiệt, giúp giảm nhiệt lượng ấy hấp thụ vào lớp vỏ kim loại. Điều đó mang lại lợi ích cực kỳ thực tế. Thứ nhất, khoang hành khách bên trong sẽ ít bị nung nóng hơn. Thứ hai, ít bị nung nóng thì hệ thống điều hòa không phải hoạt động quá tải ngay từ khi khách còn chưa lên đủ. Và tiếp nữa, bản thân cấu trúc kim loại và vật liệu composite của máy bay sẽ ít phải chịu nhiệt hơn thì lâu hỏng hơn. Trong ngành hàng không, chênh lệch nhiệt độ lớn có thể gây giãn nở vật liệu, tạo áp lực lâu dài lên thân vỏ. Giảm được nhiệt là giảm được rủi ro. Nói một cách dân dã, màu trắng giống như việc bạn mặc một chiếc áo trắng giữa trưa hè thay vì áo đen. Nó không biến bạn thành điều hòa di động, nhưng chắc chắn sẽ dễ chịu hơn rất nhiều. Tiếp nữa đó là câu chuyện về việc màu trắng sẽ giúp cho bền màu, đỡ phai và ít tốn tiền. Thì máy bay nó không phải là xe máy hay ô tô, nó không chỉ cần đẹp mà cần phải bền trong môi trường cực kỳ khắc nghiệt. Nào là tia UV cường độ cao, nào là áp suất thay đổi liên tục, nào là mưa đá, sương muối, bụi, cát. Các lớp sơn màu đậm thường dễ bị phai dưới tác động của tia cực tím, nó nhanh nhạt hơn. Sau vài năm, màu có thể xuống tông, loang lổ hay là mất độ đồng nhất. Trong khi đó, màu trắng lại giữ được độ ổn định lâu hơn, ít có dấu hiệu bị lão hóa. Sơn lại một chiếc máy bay thì không hề rẻ. Quá trình này có thể mất vài ngày đến cả tuần. Phải đưa máy bay vào xưởng, tháo dỡ, xử lý bề mặt, phun sơn nhiều lớp. Chi phí có thể lên đến hàng trăm tỷ đô. Và quan trọng hơn, trong thời gian đó, máy bay không thể bay, đồng nghĩa với việc hãng sẽ mất đi doanh thu. Vì thế, chọn màu sơn bền, ít phải làm lại là một quyết định kinh tế rất thông minh. Trắng không phải là màu nhạt nhòa mà là màu tối ưu chi phí dài hạn cho các phi đội bay. Yếu tố tiếp theo thì liên quan đến an toàn, bởi vì trong ngành hàng không, an toàn là ưu tiên tuyệt đối. Mỗi một vết nứt nhỏ, mỗi một rò rỉ, mỗi một chày xước bất thường đều phải được sớm phát hiện. Trên các nền sơn trắng, các dấu hiệu bất thường như vết rò rỉ nhiên liệu, dầu thủy lực hay thậm chí là vết nứt chân chim sẽ dễ dàng nhìn thấy hơn nhiều so với những nền sơn tối. Nếu thân máy bay màu xanh hoặc đỏ sẫm, việc phát hiện những thay đổi nhỏ trên bề mặt sẽ khó khăn hơn. Hãy tưởng tượng bạn làm kỹ thuật đi kiểm tra thân máy bay vào lúc hoàng hôn. Trên nền trắng một vệt dầu loang nhẹ cũng nổi bật, còn trên nền tối nó có thể chìm nghỉm. Trong ngành hàng không, phát hiện sớm một lỗi nhỏ có thể ngăn chặn cả những sự cố lớn. Vì thế màu trắng không chỉ là thẩm mỹ, nó còn là một sự hỗ trợ công cụ an toàn. Hay ngay cả khi nói đến chuyện để mà mua bán qua lại giữa những chiếc máy bay thì màu trắng lại có ưu thế. Một chiếc máy bay thương mại có thể phục vụ 20-30 năm. Trong quãng đời đó, nó có thể đổi chủ vài lần. Hôm nay bay cho hãng này ở châu Á, vài năm sau có thể sang châu Âu hoặc Trung Đông. Nếu máy bay được sơn toàn bộ theo màu đặc trưng của một hãng, ví dụ đỏ rực từ mũi cho đến đuôi, khi bán lại, hãng mới sẽ phải sơn lại gần như toàn bộ thân vỏ để đồng bộ nhận diện thương hiệu, tốn tiền, tốn thời gian, tốn cả lịch khai thác. Trong khi đó, nếu phần thân máy bay vốn đã từng chẵng, hãng mới chỉ cần thay logo, đuôi và một số chi tiết nhận diện, phần xương sống sẽ vẫn được giữ nguyên. Máy bay là tài sản có giá trị hàng trăm triệu đô, thị trường cho thuê và mua bán máy bay toàn cầu rất sôi động. Màu trắng giúp tăng tính thanh khoản của tài sản này. Nói cách khác, nó giống như mua một căn nhà sơn trắng, dễ bán lại hơn một căn nhà sơn xanh đỏ tím vàng neon vân vân và vân vân. Một yếu tố thú vị khác, màu trắng tạo độ tương phản cao giữa bầu trời và mặt đất. Điều này giúp máy bay dễ được nhận diện từ xa hơn. Trong môi trường hàng không, va chạm với chim là rủi ro có thật. Mỗi năm trên thế giới có hàng nghìn vụ va chạm với chim.
Một thân máy bay nổi bật giữa nền trời có thể giúp chim dễ nhận ra và tránh kịp thời, dù không phải là giải pháp hoàn hảo. Ngoài ra, trong trường hợp khẩn cấp, việc dễ quan sát máy bay từ xa cả bằng mắt thường lẫn qua thiết bị quang học cũng là một lợi thế. Có người thì cho rằng sơn trắng nhẹ hơn các màu khác nên giúp giảm trọng lượng. Thực tế, bản thân màu sắc không quyết định trọng lượng nhiều bằng yếu tố lớp sơn và loại sơn sử dụng. Tuy nhiên, nếu một hãng muốn phủ toàn bộ thân máy bay bằng nhiều lớp màu đậm, họ có thể phải dùng nhiều sơn hơn để đạt độ che phủ mong muốn. Và trong hàng không, mỗi kg đều được tính toán kỹ, giảm vài chục kg trên một chuyến bay dài có thể tiết kiệm nhiên liệu đáng kể. Dù không phải là yếu tố chính, thì yếu tố trọng lượng vẫn nằm trong bài toán tổng thể. Vậy có phải tất cả các hãng đều sơn trắng? Thực tế là cũng có những hãng không sơn màu trắng. Không phải tất cả máy bay thương mại trên thế giới đều trắng tinh như nhau. Một số hãng từng và vẫn đang chơi lớn, đó là sơn toàn thân màu đen, xanh đậm, vàng rực hoặc phủ họa tiết kín từ đầu cho đến đuôi để tạo dấu ấn thương hiệu cực mạnh. Nhưng câu chuyện phía sau những chiếc máy bay không trắng lại rất thú vị và đa phần đó chỉ là một lựa chọn ngắn hạn. Một ví dụ nổi tiếng nhất có lẽ là Air New Zealand. Hãng này từng sơn toàn bộ thân một số máy bay màu đen tuyền để tôn vinh đội bóng bầu dục All Blacks, niềm tự hào quốc gia của New Zealand. Nhìn cực kỳ ấn tượng trên nền trời xanh, những chiếc máy bay đen trông giống như một chiến đấu cơ dân dụng. Về mặt hình ảnh, đây là một cú ghi điểm marketing xuất sắc, nhưng đi kèm là bài toán về nhiệt. Và chính vì vậy, Air New Zealand không sơn toàn bộ đội bay của mình màu đen, chỉ một số chiếc đặc biệt mang màu này, còn phần lớn thì vẫn là màu trắng. Hay Scoot, hãng giá rẻ của Singapore, chọn màu vàng tươi là màu chủ đạo cho toàn thân máy bay. Về nhận diện thương hiệu thì không thể lẫn đi đâu được. Đỗ ở giữa sân bay Singapore giữa hàng chục máy bay trắng thì nó nổi bật như một quả chuối khổng lồ. Tuy nhiên, màu vàng tươi vẫn là gam màu sáng nên mức độ nhiệt không khủng như màu đen hay xanh đậm. Đây là lựa chọn cũng đủ khôn ngoan, đủ để nổi bật và khác biệt, nhưng chưa đến mức gây áp lực quá lớn về bài toán nhiệt và bảo trì. Hai Jetstar có màu cam đặc trưng, tuy không sơn kín toàn bộ thân nhưng phần cam chiếm diện tích lớn và rất nổi bật. Cam là màu trung tính sáng và tối nhưng vẫn hấp thụ nhiệt nhiều hơn màu trắng. Vì thế Jetstar cũng không đi theo hướng full cam toàn bộ thân máy bay. Phần lớn thân vẫn trắng, chỉ phủ màu cam mạnh ở đuôi và một số mảng lớn. Hay một số hãng lại chơi theo kiểu khác. All Nippon Airways từng sơn máy bay theo chủ đề như là Star Wars, Pokemon hay là Hello Kitty. Những chiếc này phủ họa tiết kín toàn thân, cực kỳ bắt mắt. Nhưng bạn để ý sẽ thấy, đây là số lượng rất hạn chế, thường chỉ 1-2 chiếc trong cả đội bay hàng chục, thậm chí hàng trăm chiếc. Bởi vì đây là chiến dịch truyền thông, sau vài năm máy bay có thể được sơn lại về màu cơ bản. Không hãng nào biến toàn bộ đội bay trở thành những bức tranh hay là những bộ phim hoạt hình cả. Tổng kết lại, ngành hàng không không lãng mạn như phim ảnh, nó là thế giới của những con số, của tính toán từng lít nhiên liệu, từng phút quay vòng và từng chi phí bảo dưỡng. Giữa bầu trời xanh thẳm, hàng nghìn chiếc máy bay màu trắng bay qua lại mỗi ngày, không phải vì ngành này thiếu sáng tạo, mà vì họ đã thử, đã tính, đã cân nhắc và nhận ra rằng màu trắng là lựa chọn hợp lý nhất. Nó phản xạ nắng, bền màu, dễ kiểm tra kỹ thuật, thuận mua vừa bán. Một quyết định tưởng như đơn giản nhưng lại chứa đựng cả logic lẫn kinh tế. Thế nên không có gì phải lạ. Lần tới khi bạn bước lên máy bay, nhìn lớp sơn màu trắng ấy, có thể bạn sẽ không còn thấy nó nhàm chán nữa. Đó là màu của sự tối ưu mà trong hàng không, tối ưu chính là sống còn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.